đất Việt Nam Thu Nam Mô Đất Phật Đất Phật Phật Sư Ô Nghĩ Phật Lưu Chỉ Nghiêm Tâm Phật Na Tâm Phật Na tung tung nghênh phù lực nhũ hải biến dần dần sai xúc nhất nhi lục cung viên phong ân cần phổ kiến công công xây dựng việc đạo cho cái chi nhánh của Sơn Ngôn Hưng Long này Hải Phòng này ngày nó một to lớn, các con có đông đàn dài đũ thì ông cũng được phấn khởi tự hào, và bản đài bản điện nó có được khang trang tố hảo thì ông cũng tự hào, với các con các cháu nó ngày một phát triển lên, các con nó cố gắng nghĩ đến cái việc này, thầy cũng rất là nhiều việc kỳ thi khánh tiệc rồi an cư kết hạ, thầy cố gắng về để động viên thầy trò các con cố gắng làm sao để ngày một tiến lên, để ngưỡng nguyện để Phật Thánh giáng phúc lưu ân cung phù gia hộ cho thầy trò các con được sở nguyện như ý sở cầu tòng tâm, già được mạnh khỏe, trẻ được bình an, làm ăn thì làm ra kiếm thấy có gần có xuyên có lộc có tài, đấy, quanh năm thì vô tai nạn hạn ách, vô tai vô nạn vô hạn vô ách nhé. Cùng thịnh mời đến nhà tâm tiên tiên
sắc phong chê thắng mưa xanh lòng nơi mới sáng tựa đời. Sư Phật hiện toàn thân, nam mô nhãn vân cai Bồ Tát Ba Tát, nam mô nhãn vân cai Bồ Tát Ba Tát, nam mô nhãn vân cai Bồ Tát Ba Tát. Thank you.
xoáy trong thông yêu nghiệp mạnh cõi cõi chân giàu bởi bởi đi ngất cao trên rời tăng bậc ngôi sao mây tuôn mang sắc ma đỏ đào bốn
tươi chưa tắt quan mà tắt nhiều ngõ tương ban đau đàn về chiều và ngõ núi nào thiên đình vạn mã hắc hà kéo lên lệnh chiều tiên độ bảo tương Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Điền Cát Nhật Khánh Đản Giai Kỳ họ Đặng hiệp giữ con nhang cái bán bản từ Điền Nhật tái đảo nô nhang chí bù kim nhật sáng tạ tam điền đáp tạ hồng ngân Phật Thánh à. Hằng tâm hằng sản tu thiết kim dung thánh tượng thỉnh thần nhập định khai quang yên vị sở cậy bán tự chính túc cân y đoàn giá phụng hành bái thỉnh quan lớn nai dáng từ trung chắc dáng dương đồng thong dong giá ngự thứ tự quang lâm à. Nhất thứ thượng kỳ hạ đảo cho phong điều vũ thuận quốc thái dân an sử thổ trung viết yến viết thanh tỷ hải ngoại bất ba bất nãng à. Thứ khuôn phù cho điện nội hưng long đông con nhang sang cái bán dĩ đảo tất thông dĩ cầu tất ứng à. Tam thứ khuôn phù cho đồng điện họ Đặng hiệp giữ trừ con nhang cái bán bản điện à. Được thần cùng tráng kiện bệnh vị trường sinh để thần hôn phụng sự kế tự truyền đăng cửa mẫu cửa đình thần tam tứ phủ đến mãn triều xế bóng được vững như thái sơn bản thạch trong gia trung được nước chảy một dòng thuyền xuôi một bến thượng mục hạ hòa đông thành tây tiểu nhất tội nhất giá bách phúc bách tặng phúc tình vĩnh trấn khuê đình ác nghiệt bôn đằng hải ngoại thương mại hanh thông lộc tài vượng tiến lộc tựa vân nai tài như xuyên trí sở nguyện như ý sở cầu tòng tâm à. Tứ thứ ban khen ban thưởng các chữ thanh đồng đạo quan con nhang bốn phủ tây quỳnh tây quế tây lan tây huệ tứ trụ hầu dâng cung đàn tiếng hát dân thôn bản hạt được nhà nào lộc ấy thuyền đầy mãn quả. Ngưỡng duy thánh đức hàm tứ chúng kỳ kỳ miễu sơ văn huyền môn tuyên độc phổ kỳ tuệ nhật vô tư phóng nào quang như khai hắc án từ phong biên sướng trừ nhiệt não di chuyển thanh đăng nhu cầu tài ngộ trí xương tu tịnh trần tâm nhi sam ba hối kim tiêm cố tấu bảo vệ thủy lưu biên liệu Việt Nam quốc cải phòng thành thiết can của tam hà phường thập tứ tổ văn minh giá viên đệ nhị thượng tam thập hiệu y phụ đình ứng điện sứ cư phụng phật thanh yên cúng phụ thiên nông vận thánh hội an tâm nhập định đạp phúc minh thường tự tu tiến lễ phát đấu quan điểm thỉnh thần tuyên kinh cũng như tỉnh thần hội đồng tam tứ phủ cung triệu trần vương khao nguyện sơn trang phái tiên thiên quan cũng cống hoa nghi gia trì thần chú minh thần nhập định khai quang bảo sở sáng tẩy thánh căn văn giá phục hành cất kỳ điện tử vĩnh hương đông ước nghiêm hương hỏa thứ kỳ một trúc gia nội bản vận gian độc tài vượng tiến mãi mãi hành thông tràn sinh thoái sự kim thần một ân hành đồng trường thích tử hành đồng đạo hiểu chí minh cờ vì đại tấu dẫn trình đệ tài thủ nhân thanh đồng đặng thị thúy đạo hiệu huyền nguyên thiên sinh bản mệnh chính tự nhiên hành canh tứ thẩm nộp phế xuất tập hợp đồng toàn gia hiệp chư chúng đệ tử chư nhân thành tâm thiên cung đặng tức nhật ngưỡng tan đi đại nhân phủ giám đơn tâm môn niệm thần pháo sinh cọc phẩm cách tập chứng huyên nhạ tứ căn số chi yên bài dĩ tịch tinh thiền nhi phụng sự thị nữ trước thân tuệ cả biên ta trúc tự vũ thần miêng nguyện kỳ tội tận phúc sinh ngưỡng vọng toàn bằng vũ thánh ngực tư phùng lệnh tiết các nhập nương thần hiển thiết tâm nhang
đầu thành xã mỗi là các tiểu nghĩ vãng chỉ hiền nguyện tứ tương lai chi phúc nghi à cung nghi nam mô mười phương vô lượng thường trụ ta bảo kim liên tọa hạ nam mô Đô Đản giáo chủ chính pháp minh vương tầm thanh cứu khổ cứu nạn linh cảm quan thế âm bồ tát hồng liên tọa hạ tiên địa thủy tiên tam tòa thánh mẫu tứ phủ thánh tiên địa cha hội đồng ngọc địa lạ thiên đình thượng ngàn thủy cung công đồng hoàng tử vương quan thánh tiền thiên tạo hoa giáp công chúa thủ mệnh thánh tiền tả hữu hoàng triều hoàng quận nhiệt gia tiên cô cập nhất thiết uy ninh kỹ tổng thanh chúng vị tiền cung vọng thánh tử động thủy chứng giam phục nguyện nhân phong phả phiên hoàng thi dục tử chi nhân đức thủy chiêm nhu quảng ba hiếu sinh chi đức nhất tội nhất xa linh linh hàm toại kỳ sinh nhất phúc nhất tăng ca ca quân mông kỳ huệ tỷ di môn phong vĩnh trấn nhân tài vượng tiến vũ lưu niên gia đạo vinh sương phúc phú tuy tương vũ a ta nhật các tường hoa phóng đi thứ cơ thiên thỏa phủ cung hung ách băng tiêu tự hữu hoa quý nhân trợ lực hàm chiêm thánh đức động mộc hồng ân vạn vọng cẩn sơ thiên vận nhâm trần liên ban nguyện sơ lục ngà nhật dạ thời thần đệ tử huyền môn thành tâm thượng sơ tiền sư tướng đóng lãi đột trì tạo sai đi cổ của minh kỳ nhị tượng sáng sinh công phi nhị tượng sáng sinh chư phu chư quy khắc ninh thọ xuống khi cho vững mạnh kháng cửa dâng canh sớ hồng đối tay dâng canh sớ hồng dâng trước công cộng vận hành sự tinh có lớn về dân sớm công trình trong sân sông của ba ta, trôi trong sông.
cảnh thiên tài có lớn nghề sáng tử tổ tiên nhà thứ tử dân định giang trinh quan quê nhà danh lam cổ tích một tòa ngôi cao đấng ảnh hào cổ hồ thiên ý hề lớn lẫn
cũng xuống mấy rành rẽ về cho đẹp thường sinh. Chất tình
và chất ma sa thiên bản cổ ảnh linh bao phen tắc linh xây thành khắp miền xuyên hải sông tranh nước với đại sư Thiện Thủy Cung
đòi lại kiếm trùng ông cứu độ sinh nhân. Ai cười cầu đẹp cho đắc nhân, cầu phúc đắc phúc bản thân điều hoài. Có một nghiệp gian phúc sự tai, đông ra tín chủ ai ai cũng thỉnh thường. Hai nghìn xuân ba tính trong đường, tiền ba lưu lót hoàng vàng từ hoa. Nguyện thứ ba cho canh đàn đọc lễ, tế tử con đường phú quý sang giàu. Bốn nguyện cho mạnh khỏe sống lâu, nhờ ơn quan ơn năm điểm cho quốc hai dân an, qua ưu tiên tỉnh dân an được hai tỉnh. Sáu việc quan lai giám phản tình, quốc vụ đệ tử mọi tiền vinh hoa. Bây nguyện phúc đặng hà sang, trừ tai hạt ách công sang hải ngoài. Tám nguyện cho gia trẻ gái trai, gia chung thịnh vượng lộc tài ân hoa. Đây chín việc quan trắc giáng lưu ân, đổ cho đệ tử mười phần vẹn người. Xin quan cho nguyện thứ mười, con cháu cháu đời đời hiển vinh. Bà chồng quê hiền định thanh xa của mình. Tiên đánh thượng vàng sẽ bắt chồng về nhìn trên vàng. Đông cung tuần quan nên giác tả chúng đầy. Thank you.
đã có tiếng đồng. Sông gian cường đề
Thank you.
sóng dài. Bay được đôi đất sân đi ngày giàu hoa, nhưng sóng tình sao bắt đầu cần.
lục đàn dấu thấp cao ngày tương bay sóng
buồn. Bài quẩy lắm quá
hoàng cung sống tổng hoàng hoàng con đến tận công. Trung gian
dương chiều. Đạt luyện cung thanh tình cung
đàn liền cũng minh hành đàn vũ âm u theo tư đẩy cuộc năm cùng tình tàn tình.
má đỏ hồng đuôi mắt phượng lòng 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 lánh nhấp đi nhô cá tỏ
đỏ buông rực rỡ hoàn toàn. Cô vẫn áo trắng tiếc hoa liễu, biệt cô lại cười duyên. Dù con dâng đâu bạn tùy, lấy công danh cho đồng đổi một trận gió đồng quan lớn. Thiệt tô vượt sóng hoa về nước dần khó quan du qua điện cây đa bóng hoa sáng nghiêm phủ công đồng quan qua cổ chim thân ca quan hò bình thử giáp ba hoa mới để cây quế phong nghi chiều đã xê xuôi con sông đồ đề dạo như cảnh thành đô hoàng toàn thắng như long quý tỷ nhiều qua phủ tây hồng hồn vào nghi chùa trần quốc qua ngôi đền sư sơn văn hoan trèo về cứ lạnh ra văn hoan dù và biết con vì tăng hoan dô về tới hải thanh qua đền tiên nam hò nơi vườn hoa che vô lộc đi sang cổ điện hò văn rồi ngược dòng sông văn lớn tới phủ tướng đền tới bản tiền đền ngay bên cạnh đền hò văn du một cùa phóng quang sang ngày ngày hôm nay đi từ nhất tâm hoan du sóng đi xanh xưa lề văn quan du xin cô ơi dừng trèo gác mai,
dần ai đời quan nước lã tầm hơi mênh mang lại lắm mênh mang lại lắm biển trời nơi nào gió sông tiên nữ cung phi một năm sông hoa vì nghĩ là thương đệ tử con dân bài hát tốt tình mời cô sau sơn sang bắn mọi sân đầu với cô bảy tai bắn mọi sân đầu nghe cô hạ lệnh đầu đầu lắng nghe nghe tiếng hát véo vang có tiền cô ta lên đòn hát trời gió phù hình hoàng ước lạc trang soi chính dưỡng đánh vào lòng lành công chúa đang tài tiểu cô là công chúa đang tài cô chất chính trong ngoài trong sơn Bắc cũng hiện thân
cõi đang dấu thiêng, dấu thiêng cô để trong áo thank you.
Thanh Hoa Sơn tỉ hương tình có cô, chín niên riêng tình có cô, chín riêng cô anh linh khác thương nhân sinh đời. Xin lời hầu thần mộc ơi vương xin lời, xin lời hầu thần mộc ơi vương đi. Hãy subscribe.